Hãy thử tưởng tượng một buổi sáng trên nóc nhà của thế giới. Trời lạnh cắt da, gió thổi xuyên qua cao nguyên trống trải. Phía xa là đàn bò giác đang lững thững gặm cỏ. Trong căn nhà, một gia đình ngồi quây quần quanh bếp lửa. Trên bàn không phải là bát rau xanh mướt như chúng ta quen thuộc, mà là thịt khô, phô mai và bát trà bơ béo ngậy, bốc mùi khói nghi ngút. Nếu đặt bữa ăn ấy giữa Hà Nội hay Sài Gòn, có lẽ nhiều người sẽ lắc đầu. Sao mà ăn lắm thịt thế, không ngán à, không thiếu rau à. Nhưng trên cao nguyên Tây Tạng, đó là một lựa chọn không thể khác được. Đó là lựa chọn sinh tồn. Vì sao người Tây Tạng lại ăn nhiều thịt và ít rau? Vì sao một vùng đất lại khiến cả một dân tộc hình thành một thói quen ăn uống khác hẳn phần còn lại của thế giới? Vì sao trong khi nhiều nơi theo đuổi chế độ ăn nhiều rau ít thịt thì người Tây Tạng suốt hàng nghìn năm lại dựa vào thịt và chất béo để sống? Câu trả lời không chỉ nằm trên bàn ăn mà còn nằm ở độ cao, ở khí hậu, ở địa lý khắc nghiệt, nơi con người phải thích nghi nếu muốn tồn tại. Và khi hiểu điều đó, bạn sẽ thấy khẩu phần ăn không chỉ là chuyện ẩm thực, nó là câu chuyện của cả một nền văn minh sinh ra trên nóc nhà của trái đất. Tây Tạng là nơi cao khoảng trên 4.000 mét so với mực nước biển, không khí loãng, gió lạnh thổi quanh năm, nhiệt độ trung bình chỉ một vài độ C, nhiều khi là âm và mùa đông thì xuống âm sâu. Đất thì cằn, mùa sinh trưởng của cây trồng ngắn ngủi chỉ vài tháng. Đó chính là Tây Tạng, cao nguyên Tây Tạng, một trong những vùng đất khắc nghiệt nhất thế giới, có con người sinh sống lâu dài. Vậy trong điều kiện như vậy, bạn trồng được gì? Câu trả lời là không nhiều. Ở độ cao này, rau xanh không thể phát triển quanh năm như ở đồng bằng. Ngay cả lúa mì, lúa nước cũng không phù hợp. Cây trồng chủ lực của người Tây Tạng đó là lúa mạch cao nguyên. Đặc biệt là loại dùng làm bột lúa mạch rang, món ăn gần như là linh hồn của ẩm thực Tây Tạng. Nhưng chỉ lúa mạch thôi thì không đủ năng lượng để sống trong khí hậu lạnh như vậy. Và thế là người ta phải bù bằng cái khác, người ta phải bù bằng thịt. Muốn hiểu vì sao người Tây Tạng ăn nhiều thịt, bạn phải quên cái logic bình thường mà chúng ta đang sống ở những nơi thoải mái như thế này đi. Còn ở Tây Tạng, độ cao 3.500, 4.500, nhiệt độ thấp quanh năm, mùa đông xuống thấp như vậy, không khí loãng, oxy ít hơn khoảng 30-40% so với mực nước biển. Cơ thể bạn ở đó không chỉ chống lạnh mà còn phải làm việc vất vả hơn để hô hấp. Và trong điều kiện như thế, năng lượng không còn là chuyện để mà giữ dáng, ăn vừa vừa cho nó đỡ béo, mà cần nhiều năng lượng để sinh tồn. Ở vùng lạnh, cơ thể tiêu hao calo nhiều hơn để duy trì thân nhiệt. Chỉ riêng việc giữ ấm đã tốn một năng lượng đáng kể. Thêm vào đó, đời sống truyền thống của người Tây Tạng gắn với chăn thả gia súc, du mục, đi lại trên địa hình cao nguyên gồ ghề. Lao động trong môi trường đó rất nặng nhọc và thiếu oxy nữa, khiến nhu cầu năng lượng cao, nhu cầu nạp calo cũng càng cao hơn. Nếu bạn ăn chế độ có nhiều rau, ít mỡ trên cao nguyên Tây Tạng, rất có thể bạn sẽ sụt cân nhanh chóng hơn cả uống thuốc của bác sĩ. Không phải vì rau không tốt, mà vì rau không đủ năng lượng trong môi trường đó. Chính vì vậy nên thực phẩm giàu chất béo và protein mới là những thứ ăn uống lý tưởng. Và trung tâm của hệ sinh thái ấy là bò giác. Bò giác không chỉ đơn giản là gia súc, nó gần như là ngân hàng sống của người Tây Tạng. Từ con vật này, họ có thịt để ăn, sữa để làm bơ và phô mai, lông để dệt vải, da để làm đồ dùng, phân khô để đốt sưởi ấm. Thậm chí mỡ của bò giác còn được dùng để thắp đèn cho các tu viện. Thịt bò giác giàu protein và chất béo hơn nhiều các loại thịt gia súc ở vùng thấp. Trong môi trường lạnh, chất béo không phải là kẻ thù. Nó là lớp áo khoác từ bên trong cơ thể. Và biểu tượng rõ ràng nhất của văn hóa ấy là trà bơ giác. Nghe có vẻ lạ với người quen uống trà thanh nhẹ, nhưng trà bơ là một loại cung cấp rất nhiều năng lượng. Trà đặc được đánh với bơ giác và muối, tạo thành thức uống sánh, béo và mặn nhẹ. Một bát trà như vậy có thể cung cấp năng lượng calo đủ để giữ ấm cơ thể trong nhiều giờ. Ở nơi rau xanh hiếm hoi, thịt không phải là món ăn xa xỉ. Nó lại là một giải pháp hợp lý nhất mà tự nhiên cho phép. Chúng ta đã xong phần thịt, tức là phần mà họ ăn nhiều. Bây giờ hãy nói về phần rau, phần mà họ ăn ít. Ở Việt Nam, bạn có thể trồng rau quanh năm, khí hậu ấm, đất đai màu mỡ, nước dồi dào. Nhưng trên cao nguyên Tây Tạng, mùa sinh trưởng của cây trồng rất ngắn. Có nơi chỉ trồng được một vụ trong năm, chủ yếu là lúa mạch chịu lạnh. Nhiệt độ thấp, sương giá kéo dài, đất mỏng và khô khiến rau xanh không thể phát triển tự nhiên như ở vùng thấp. Ngay cả khi trồng được thì sản lượng cũng rất hạn chế và còi cọc. Thêm một vấn đề nữa đó là bảo quản. Trước thời hiện đại không có xe tải đông lạnh, không có nhà kính quy mô lớn, không có chuỗi cung ứng như ngày nay. Việc vận chuyển rau từ vùng thấp lên cao nguyên là một hành trình rất dài và tốn kém. Rau tươi rất dễ hỏng trong điều kiện di chuyển thô sơ ngày xưa. Vì vậy khẩu phần truyền thống của người Tây Tạng gần như không dựa vào rau tươi thường xuyên. Thay vào đó, họ ưu tiên những thứ có thể bảo quản lâu trong điều kiện tự nhiên. Thịt bò giác được phơi khô trong gió lạnh. Ở khí hậu cao nguyên khô và lạnh, thịt có thể khô tự nhiên mà không cần nhiều muối.
thịt treo dưới mái nhà có thể dùng hàng tháng, thậm chí là lâu hơn. Đây là lợi thế mà vùng nhiệt đới không có. Ở nơi nóng ẩm như chúng ta, thịt tươi rất dễ hỏng nếu không có muối hoặc nấu chín kỹ. Còn trên cao nguyên Tây Tạng, chính khí hậu lạnh và khô lại giúp bảo quản thực phẩm theo cách tự nhiên nhất. Ngoài thịt khô, họ còn làm phô mai cứng từ sữa yak, bơ yak nén chặt và bột lúa mạch rang có thể để rất lâu. Chỉ cần thêm trà nóng và bơ là có ngay một bữa ăn đủ năng lượng. Nói cách khác, chế độ ăn ấy không phải do thiếu kiến thức dinh dưỡng, mà là kết quả của những bài toán địa lý rất đặc thù của Tây Tạng, và có kiến thức mới làm được như vậy. Địa hình cao, khí hậu lạnh, đất khô, mùa vụ ngắn. Tất cả những yếu tố đó ép con người phải chọn nguồn năng lượng đậm đặc, dễ bảo quản, dễ mang theo khi di chuyển. Và khi bạn đặt mình vào bối cảnh đó thì thịt mới là thức ăn lý tưởng chứ không phải là rau, và họ thường sẽ ăn nhiều thịt và ít rau. Nhưng ăn uống không bao giờ chỉ là chuyện của địa lý. Nhắc đến Tây Tạng, người ta thường nghĩ ngay đến Phật giáo, đến các tu viện nằm treo leo trên núi, đến hình ảnh nhà sư và tinh thần từ bi không sát sinh. Vậy là có một câu hỏi đặt ra: nếu đề cao lòng từ bi, tại sao người Tây Tạng, kể cả nhiều tu sĩ, vẫn ăn nhiều thịt? Câu trả lời một lần nữa lại nằm ở hoàn cảnh. Khi Phật giáo truyền vào Tây Tạng, nó đã gặp một môi trường hoàn toàn khác so với vùng đồng bằng Ấn Độ hay Trung Hoa. Ở một nơi mà rau xanh không thể mọc quanh năm, nơi mùa trồng trọt chỉ kéo dài vài tháng, việc yêu cầu toàn bộ cộng đồng phải sống chay là điều gần như không thể tưởng tượng nổi ở bối cảnh đấy. Trong giáo lý Phật giáo Tây Tạng truyền thống có một khái niệm rất thực tế: không trực tiếp sát sinh và không yêu cầu giết hại vì mình. Nghĩa là nếu thực phẩm có sẵn do cộng đồng cung cấp, thịt có sẵn hoặc do hoàn cảnh tự nhiên thì người tu có thể nhận, miễn là không vì mình mà gây ra cái hành vi đó. Nói cách khác, đó là một sự thích nghi về cách thực hành trong môi trường khắc nghiệt, kể cả là về tôn giáo. Ở những vùng ở Trung Quốc, Việt Nam, Ấn Độ rau củ dồi dào quanh năm, việc ăn chay của các thầy tu tương đối khả thi. Nhưng trên cao nguyên Tây Tạng, việc loại bỏ hoàn toàn thịt khỏi khẩu phần truyền thống là không thể chấp nhận được, dẫn đến nguy cơ thiếu dinh dưỡng và suy kiệt. Điều đáng chú ý là ngay cả khi ăn thịt, nhiều cộng đồng Tây Tạng vẫn giữ thái độ tôn trọng sâu sắc đối với con vật. Trong nghi lễ và tâm thức, động vật không đơn thuần là thứ để ăn mà là một phần của vòng đời sinh tồn. Sự khác biệt này cho thấy một điều thú vị: tôn giáo không tồn tại trong chân không, nó luôn tương tác với địa lý, khí hậu và điều kiện sống cụ thể. Phật giáo ở Tây Tạng vì thế mang màu sắc rất riêng, vẫn đề cao từ bi nhưng đồng thời thừa nhận giới hạn thực tế của môi trường. Vậy sống hàng nghìn năm ở độ cao như vậy, người Tây Tạng có thích nghi được hay không? Thực tế họ thích nghi sinh học rất đặc biệt. Họ có khả năng sử dụng oxy hiệu quả hơn người vùng thấp. Nhưng để duy trì hoạt động trong môi trường lạnh và thiếu oxy, cơ thể vẫn cần nguồn năng lượng lớn. Và một lần nữa, chế độ ăn giàu chất béo và protein giúp họ duy trì sức bền, chống rét và lao động nặng. Nói đơn giản, ăn nhiều thịt ở Tây Tạng không phải vì họ thích ăn thịt, mà vì họ buộc phải làm như vậy. Ngày nay, nhờ giao thông và thương mại phát triển, rau củ từ vùng thấp có thể vận chuyển lên Tây Tạng và rất nhiều khu vực khác. Chế độ ăn hiện đại đa dạng hơn trước. Nhưng ở các vùng nông thôn, vùng du mục xa xôi, thịt và sản phẩm từ bò yak vẫn là trụ cột dinh dưỡng. Và nếu nhìn rộng hơn, bạn sẽ thấy một quy luật rất thú vị. Con người ăn gì không chỉ vì sở thích, vì món đó ngon, mà vì môi trường sống cho phép họ ăn gì. Người Tây Tạng ăn nhiều thịt vì họ sống trên mái nhà của thế giới, nơi rau xanh không phải lúc nào cũng mọc được, còn gió lạnh thì thổi quanh năm. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu là người Tây Tạng, bạn sẽ lựa chọn như thế nào, hay vẫn thích ăn rau giống như người Việt Nam? Nút đăng ký kênh luôn sẵn có, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh để thể hiện sự ủng hộ với ekip sản xuất của chương trình. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.